Gia trưởng Chitta. Vào một dịp nọ, vì lợi ích cho chư Tăng, Đức Phật nêu tên 21 vị cư sĩ Upasaka ưu tú đã đạt được các đạo quả giải thoát. Người thứ tư trong danh sách này là gia trưởng Chitta ở Machi Kasanda, gần thành Sawathi. Lại một dịp khác, Đức Phật nói với chư Tăng, nếu một người mẹ tâm tính thành muốn khuyến khích đứa con trai yêu dấu duy nhất của mình đúng theo giáo pháp, sẽ bảo con mình rằng hãy cố gắng được như gia trưởng Chitta hoặc như gia trưởng Hatthaka ở Alawi. Hai vị này, Chitta và Hatthaka, là mẫu mực xứng đáng cho các vị đệ tử cư sĩ của Như Lai. Và người mẹ có thể nói tiếp, nhưng nếu con quyết tâm xuất gia vào đời sống tu sĩ, hãy cố gắng noi gương như vị Sariputta và Moggallana. Hai vị này, Sariputta và Moggallana, là tấm gương sáng cho các vị tỳ khưu noi theo. Như vậy, Đức Phật đã nhấn mạnh rằng một đệ tử cư sĩ thuần thành phải luôn ôm ấp quyết tâm được trở thành Chitta hay Hatthaka, trong lúc một vị tỳ khưu tín tâm phải ước nguyện cho được sánh bằng Sariputta và Moggallana. Đó là hai mẫu mực khác nhau giữa cư sĩ và tu sĩ. Một người tại gia phải chọn ngôi gương theo một vị đệ tử cư sĩ. Một vị tỳ khưu phải chọn mẫu mực từ một vị xuất gia, bởi vì hai cách sống hoàn toàn khác biệt. Khi nêu các vị đệ tử xuất sắc nhất về thuyết pháp, Đức Phật kể tên ra ba vị: Tỳ khưu Buddha Mantaniputta, Tỳ khưu Ni Thamma Mandina và gia trưởng Chitta. Không có tên vị cư sĩ nào khác ngoài Chitta có biệt tài này được kinh điển ghi lại. Chitta, vị thầy xuất chúng về giảng dạy giáo pháp cho hàng đệ tử tại gia, là một vị phú thương, làm chủ cả một thôn làng Megapatthaka tại khu rừng lớn Ambatakawana ở Micha Kasenda. Nơi đây ông đã cho xây dựng và cúng dường chư tăng một tu viện khang trang để nhiều vị tỳ khưu đến trú ngụ. Tâm tính thành của Chitta đối với Đức Thế Tôn được kinh điển giải thích là trong một đời tiền kiếp, Chitta đã từng là người hầu của Đức Bồ Tát và đi theo Ngài sống đời sống không nhà. Có trên 10 câu chuyện kể về tiền kiếp của vị cận sự thuần thành này. Qua đó ta thấy được những cá tính nổi bật của Chitta. Chitta đặc biệt ngưỡng mộ một vị tỳ khưu đại đức Suthamma và luôn luôn thỉnh ý vị này mỗi khi muốn thỉnh các vị chư tăng đến nhà cúng dường trai tăng. Và một ngày nọ, các vị trưởng lão Sariputta, Moggallana, Anuruddha, Ananda và một số vị tỳ khưu trí tuệ và đức độ khác trên đường du hóa ghé tại Micha Kasanda. Ngay lập tức Chitta đến đảnh lễ chư vị và được ngài Sariputta ban cho một bài pháp rất thâm sâu đến nỗi Chitta đạt được quả vị thánh thứ hai nhất lại. Chitta liền thỉnh mời đoàn thánh tăng lỗi lạc này đến nhà mình thọ trai vào ngày kế đó. Khi sực nhớ, lần này mình đã quên thỉnh ý của Suthamma, Chitta vội vàng đến báo tin này. Nghe xong đại đức Suthamma sanh lòng ganh tị, quở trách Chitta, sao không hỏi ý ông trước. Dù Chitta hết lòng thỉnh cầu Suthamma rằng cùng tham dự buổi trai tăng, nhưng ông ngạo mạn từ chối. Chitta khẩn khoản thỉnh cầu 2 lần nữa, nhưng vẫn vô hiệu. Lúc này Chitta nghĩ rằng sự cố chấp không chịu tham dự của Suthamma cũng không ảnh hưởng gì đến việc cúng dường và phước quả của công đức này, nên ông ra về và hân hoan chuẩn bị buổi trai tăng long trọng ngày mai. Tuy nhiên qua hôm sau, Suthamma chẳng hề cầm lòng tránh mặt được nên đã đến tham dự, nhưng chẳng có gì xảy ra, và hết lời khen ngợi sự hiếu khách, hào phóng, lịch lãm của Chitta, nhưng lại châm thêm một câu mỉa mai: buổi trai tăng này lẽ ra thành tựu mỹ mãn nếu như dâng món bánh kem để kết thúc bữa ăn. Chitta trả lời rằng cư xử thiếu suy nghĩ sáng suốt của vị này khiến ông nhớ đến một câu chuyện đã từng được nghe về một người cho một con quạ và một con gà mái là giống. Con gà sanh ra bị một khuyết tật kỳ quái. Mỗi khi nó muốn gáy to nhưng tiếng gà trống, giọng nó lại chói tai như tiếng quạ. Và khi nó cố gắng kêu như tiếng quạ thì tiếng nó lại vang như tiếng gà trống. Với câu chuyện này, Chitta muốn nói rằng Suthamma không những thiếu phẩm hạnh của một vị tỳ khưu mà còn không có sự lễ độ với một vị cư sĩ. Vì ganh tị mà từ chối lời thỉnh mời, một cách thái độ không phải lẽ của một vị tu sĩ, và chê bai thức ăn là phép thiếu lịch sự đối với một người gia trưởng.
Sutama bị xúc phạm nặng nề và muốn bỏ về. Chitta ngỏ lời xin hộ trì Sutama đến trọn đời, nhưng vị tỳ khưu từ chối. Chitta bèn mời Sutama đến viếng Đức Phật và thỉnh ý Ngài về những gì đã xảy ra. Vị tỳ khưu đột ngột bỏ về. Khi được thuật lại sự việc này, Đức Phật quở trách Sutama. Thật thiểu trí. Những gì sư làm thật khó coi, khiếm nhã, thô tháo, không đúng với cung cách của một vị đạo sĩ. Sao sư lại phỉ báng và khinh rẻ một người cư sĩ nhiệt tâm và thuận thành, một ân nhân đã hết lòng hộ trì tăng chúng? Và trong một buổi họp tăng già sau đó, chư tăng quyết định là Sutama nên đến nhà Chitta và xin vị này tha lỗi. Sutama hứa sẽ làm theo, nhưng khi đến gần nhà của Chitta, đại đức ấy thấy rất ngượng ngùng không thể nào làm được những gì phải làm, nên quay về mà không gặp Chitta. Các vị tỳ khưu đồng môn biết được sự việc và trình lên Đức Phật. Bổn sư bèn dạy một vị tỳ khưu khác cùng đi với Sutama để làm tròn việc khó này. Và cuối cùng đại đức được Chitta thứ lỗi. Trong 10 bài pháp của Kinh Tương ưng, Chitta, có 3 bài Chitta, nên dân câu hỏi lên chư Tăng, 3 bài chư Tăng hỏi Chitta và 4 bài liên quan đến các sự kiện cá nhân. Có lần, Chitta thỉnh mời một nhóm trưởng lão Tăng ngụ tại tu viện mà ông đã cúng dường đến nhà thọ trai. Sau đó, Chitta mời vị sư cao hạ nhất giảng giải lời dạy của Đức Phật về giới sai biệt hay sự khác biệt về các yếu tố. Vị này không giải thích được. Sau khi Chitta thỉnh cầu 3 lần, vị tỳ khưu mới tu nhỏ hạ nhất tên là Isidatta xin được phép trả lời. Được vị tỳ khưu niên trưởng chấp thuận. Isidatta, đệ tử của ngài Maha Kaccanya, đã làm sáng tỏ vấn đề dựa trên tính chất căn bản của 18 yếu tố hay 18 giới, 6 căn, 6 trận, 6 thức, nhãn giới, sắc giới, nhãn thức giới, vân vân. Trên đường về lại tu viện, vị tỳ khưu niên trưởng khen ngợi lời giảng giải xuất sắc của vị sa môn trẻ tuổi Isidatta và nói rằng lần sau, trong trường hợp tương tự, Isidatta đừng ngần ngại lên tiếng để trình bày giáo pháp. Trong tâm vị trưởng lão này không chút mảy may ganh tị, trái lại còn vô cùng hoan hỷ trước sự hiểu biết giáo pháp thâm sâu của người sư đệ mới tu. Về phần Isidatta cũng không hề khởi lên kiêu mạn. Như vậy, cả hai đều đã tuân thủ lý tưởng của đời Sa môn. Trong một dịp khác, Chitta nêu lên câu hỏi, tà kiến về thế giới, về ngã mạn khởi lên từ đâu? Và thỉnh cầu chư Tăng giảng giải lời dạy của Đức Phật về vấn đề này trong kinh Phạm Võng. Vị trưởng lão lần này cũng đã nhờ Isidatta trả lời thay thế. Isidatta giải thích rằng tà kiến luôn luôn có mặt từ thăng kiến. Chitta hỏi về nguồn gốc của thăng kiến. Isidatta trả lời rằng phàm nhân không học hỏi và tu tập giáo pháp, cho ngũ uẩn là tự ngã, là tôi, là của tôi. Và cứ như thế vị ấy tiếp tục xây dựng ảo giác về tự ngã, về những hiện tượng vô thượng, phù du, trống rỗng, sắc thọ tưởng hành thức. Và như vậy là thân kiến có mặt. Cư sĩ Chitta hết lời hoan hỷ về sự giảng giải thỏa đáng và xúc tích của Isidatta, nên hỏi đại đức từ đâu đến. Này gia chủ, Isidatta trả lời, tôi từ Awanti đến. Và không biết tên của vị sa môn trí tuệ, Chitta hỏi, bạch đại đức, tại Awanti có một thiện nam tên là Isidatta, một người bạn của chúng tôi. Có phải vị ấy đã xuất gia tu hành chăng? Thưa phải, này gia chủ. Bạch đại đức, hiện nay vị sư ấy ở đâu? Như vậy, Isidatta im lặng. Chitta hỏi vị trưởng lão, bạch ngài có phải vị đại đức này là Isidatta? Thưa phải, này gia chủ. Chitta vui mừng mình có người bạn tên là Isidatta ở Awanti, mà ông thường liên lạc thư từ giải thích giáo pháp và khuyến khích vị ấy xuất gia. Chitta chưa bao giờ biết mặt Isidatta và giờ đây ông hoan hỷ vô cùng khi biết được người bạn thư tín của mình trước đây đã xuất gia và hiện đang ngồi trước mặt mình. Chitta tha thiết muốn hộ trì trọn đời cho vị tỳ khưu Isidatta. Nhưng Isidatta dù rất trân trọng thỉnh nguyện chân thành ấy, đã từ chối và bỏ đi, không bao giờ trở lại. Chú giải không giải thích vì sao Isidatta lại bất ngờ bỏ đi. Có lẽ vị tỳ khưu này sống mai danh ẩn tích. Giờ đây, qua cuộc đàm thoại với Chitta, thân thế đã rõ nên cảm thấy không thể ở lại trú xứ này nữa. Isidatta đắc quả A-la-hán. Tất cả những gì biết thêm về ngài chỉ là một phần kệ ngắn ngủi về ngũ ẩn trong trưởng lão tăng kệ mà ngài đã thỉnh bạch Đức Thế Tôn. Khi được hỏi về sự tiến bộ trên con đường tu hành, Isidatta thưa rằng, từ khi con tu tập trong pháp và luật của Đức Thế Tôn, mọi sầu khổ đều chấm dứt và con sống không có sự sợ hãi. Rồi thốt lên vần kệ ngắn này. Năm uẩn được biết rõ, đứng với rễ chặt đứt, khổ diệt đã đạt được, đoạn lậu hoặc đã chứng.
Trong lần thứ ba mà Chitta là người vấn đạo, người đáp là một vị tỳ khưu tên Kamathú. Chitta đã đặt ra không dưới 10 câu hỏi trừu tượng liên quan đến ba hành, thân hành, khẩu hành và ý hành, sự diệt tận của chúng. Những câu hỏi này giống như câu mà gia trưởng Wisakha đã nhờ ni sư Thamma Dinna làm sáng tỏ. Bài pháp thứ nhất trong tương ưng Chitta, trong đó cư sĩ Chitta được chư tăng mời đến chia sẻ ý kiến, xảy ra khi một số chư tăng bàn luận về sự khác biệt hay không giữa kiết sử, pháp sai kiến và trói buộc, và các pháp bị kiết sử, căn và trần. Khi được chư tăng hỏi ý kiến, Chitta nói rằng, theo hiểu biết của ông, hai pháp ấy khác nhau. Chitta cho thí dụ và giải thích. Bạch chư vị, ví như một con bò đen và một con bò trắng. Một được cột dính vào nhau bởi một cột dây hay một cái ách. Chúng không là kiết sử của nhau. Sợi dây hay cái ách chính là kiết sử trói buộc. Cũng như vậy, mắt không phải là trói buộc của các sắc không phải là trói buộc của mắt, nhưng do duyên khởi làm nên tham ái ấy chính là trói buộc. Cũng như vậy với tai, âm thanh, mũi, mùi hương, lưỡi, vị, thân, xúc và ý, pháp. Chư vị tỳ khưu hiện diện hoan hỷ tán thán lời giải thích của vị cư sĩ tinh thông giáo pháp và nói rằng Chitta có tuệ nhãn thấu suốt lời dạy thâm sâu của Đức Phật. Bài pháp thứ hai ghi lại pháp đàm giữa Đại Đức Kamathú và cư sĩ Chitta. Qua đó, khi được vấn đáp, Chitta giải thích là Kamathú, ý nghĩa một bài cảm hứng kệ của Đức Thế Tôn tán thán Đại Đức Kakumthaka Thadiya, một vị tỳ khưu có thân tướng xấu xí, lưng khòm khó coi. Lúc bấy giờ, bổn sư thấy Kakumthaka Thadiya đi theo sau lưng các huynh đệ sa môn, bị nhiều người tỏ vẻ khinh miệt nên nói câu kệ này. Tán trắng không khiếm khuyết, che ở trên cổ xe, với một trục quay tròn. Hãy nhìn xem vị ấy đang đến từ sau lưng, không phiền não trói buộc đã chặt đứt được dọc. Trước tiên cư sĩ Chitta muốn biết cảm hứng kệ này có phải được Đức Phật thốt lên không, và Kamathu xác nhận điều này. Chitta thưa, bạch ngài, xin hãy chờ trong giây lát, con nghĩ đến ý nghĩa. Rồi Chitta sau khi im lặng một lúc giải thích kệ như sau. Không khiếm khuyết là giới hạnh trong sạch, tán trắng là giải thoát, cổ xe là thân do tứ đại tạo thành, vô thường, biến hoại, hủy diệt, đang quay vòng theo trục xe là chánh niệm. Vậy, hãy nhìn vị đang đi đến, từ sau lưng, vị ấy đã giải thoát khỏi một câu ế phiền não mọi trói buộc, vị ấy đã chặt đứt được dòng nước từ sự khát ái. Như vậy, vị ấy chính là bậc A-la-hán trong sạch đã đoạn tận các lậu hoặc và kiết sử, chặt đứt gốc rễ tham sân si, không còn tái sanh trở lại trong biển ái trầm luân nữa. Bài pháp thứ ba ghi lại pháp đàm giữa Đại Đức Godanta và cư sĩ Chitta. Khi được vấn pháp, Chitta trình bày cho Đại Đức về sự giống nhau và sự khác biệt tùy theo pháp môn giữa vô lượng tâm, giải thoát vô lượng, sở hữu tâm, giải thoát, vô sở hữu không ràng buộc bởi của ai, không tâm, giải thoát, không trống rỗng, không tự ngã, ta hay là sở hữu của ta. Vô tướng tâm, giải thoát, vô tướng không tác ý tất cả các hình tướng. Chitta giải thích thêm rằng khi các pháp ấy đồng ý nghĩa là chỉ khác ngôn từ, thì cả bốn pháp đều biểu hiện cho tâm giải thoát không tham, không sân, không si, bất thoái, không lay chuyển của các bậc A-la-hán. Các bài pháp trên chứng tỏ ông là một vị cư sĩ tại gia xuất chúng về biện tài, về pháp học, về hành thiền, khiến cho tư vị tỳ khưu phải kính phục. Ngoài ra, cũng có nhiều sự kiện cá nhân được ghi trong kinh Tương ưng Chitta. Một ngày nọ, Chitta tiễn chân các vị sư về lại tu viện sau khi thọ trai ở nhà mình. Trời thật nóng bức, nên chư vị đổ nhiều mồ hôi dầm dề. Vị tỳ khưu nhỏ hạ nhất, tên Mahaka, bèn nói với vị tỳ khưu niên trưởng rằng chắc ai cũng mong một luồng gió hay một cơn mưa. Lời nhận xét đó có vẻ bâng quơ tầm thường, nhưng ngầm nói rằng Mahaka có thể dùng thần thông thực sự của việc đó, đang xin phép vị tỳ khưu niên trưởng. Sau đó, Mahaka tạo một cơn mưa để các vị đồng hành được mát mẻ. Chitta hết sức thán phục, nhất là vì Mahaka còn rất trẻ. Khi về đến tu viện, vị tỳ khưu niên trưởng dạy Mahaka, làm như vậy là vừa rồi, này Mahaka, cúng dường như vậy là vừa rồi. Rồi các vị tỳ khưu trưởng lão về lại tịnh cốc. Chitta đi theo Mahaka và yêu cầu Mahaka biểu diễn thần thông một lần nữa.
Có lẽ lần đầu tiên Chitta được chứng kiến kỳ công siêu phàm đặc biệt này nên cảm thấy hiếu kỳ. Mahaka chấp thuận và kêu Chitta đặt một cái áo khoác và một bó cỏ khô ở ngoài hiên. Sau đó, Mahaka đi vào trong liêu cốc đóng cửa lại, rồi Mahaka dùng thần lực của mình tạo một luồng hơi cực nóng, hướng nó phun ra từ lỗ khóa thiêu cháy bó cỏ tro, nhưng không làm hư hại chiếc áo khoác. Vô cùng khâm phục, Chitta thỉnh cầu Mahaka hãy tiếp tục trú ngụ ở Machi Kansanda để ông được hộ trì Mahaka trọn đời. Tuy nhiên, cũng giống như Ishidatta trước đây, Mahaka cũng bỏ đi và không bao giờ trở lại. Đây là vì Đức Thế Tôn đã ban điều luật, chư vị tỳ khu không được thi triển thần thông, chỉ để người khác thán phục. Mahaka trẻ tuổi mới tu với năng lực thần thông vẫn còn mới lạ và gây nhiều hứng khởi đối với Mahaka, vì vậy không thể cưỡng lại lời đề nghị của Chitta. Nhưng ngay sau đó, Mahaka nhớ lại điều luật và xử sự thích đáng bằng cách rời bỏ Michi Kasanda, không bao giờ trở lại nữa. Ngoài chư vị tỳ khu đệ tử của Đức Phật, thành phố nơi Chitta cư ngụ còn thường được các vị đạo sĩ thuộc các giáo phái khác đến viếng. Một trong các vị này là giáo chủ đạo gia, tên là Nigatha Nitabutta. Chitta cũng đón tiếp đàm luận với Nitabutta vì không hề coi rẻ các tu sĩ ngoại đạo. Nitabutta biết rằng Chitta có tin vào câu tuyên bố của Đức Phật rằng một trạng thái thiền định xả bỏ hai thiền, tầm, tứ. Chitta trả lời mình không có tin pháp này. Câu trả lời này khiến cho Nitabutta rất vui mừng vì có thêm một nhân vật nổi tiếng như Chitta đứng về phe mình chống lại quan điểm của Đức Phật. Ông ta tiếp tục giải thích niềm tin của mình rằng ngưng bặt dòng suy nghĩ rất khó, giống như lấy đôi tay của người bé nhỏ để ngăn chặn dòng chảy sông Hằng. Nhưng thật ra, Nitabutta không nắm được ngụ ý của Chitta. Sau đó Chitta mới hỏi ngài nghĩ thế nào, niềm tin và trí tuệ, cái nào thù thắng hơn? Nitabutta trả lời dĩ nhiên là trí tuệ. Lúc ấy, Chitta giải thích rằng mình đã thăng chứng được tất cả các tầng thiền định, trong đó ba tầng cuối quả thật không có tầm và tứ. Như vậy, đối với Chitta, không có niềm tin mà có kinh nghiệm trực tiếp để giải thích rằng lời dạy của Đức Phật như vậy là hoàn toàn chính xác. Đến lúc đó, Nitabutta mới thấy rõ rằng mặc dù Chitta còn sống đời sống cư sĩ tại gia, nhưng đã được mức độ hiểu biết cao nhất về các tầng thiền định. Trong lúc mình là một đạo sĩ nổi tiếng, công phu hành thiền nhưng chưa thành tựu, vì vậy, kiến thức chỉ ở mức lý thuyết, cũng giống như các triết gia đương thời. Cuộc gặp gỡ thứ ba được ghi lại là giữa cư sĩ Chitta và một đạo sĩ lõa thể tên Kassapa. Vị này là bạn cũ của gia đình Chitta sau nhiều năm tu hành trở lại viếng thăm Chitta. Chitta hỏi Kassapa đã sống đời đạo sĩ được bao lâu? 30 năm. Kassapa trả lời. Chitta hỏi tiếp rằng Kassapa đã chứng đạt được các trạng thái an lạc siêu phàm hay tuệ giác thụ thắng nào chưa? Không. Kassapa trả lời. Ta chỉ hành thiền, ta chỉ hành lõa thể, cạo đầu, quét bụi chỗ ngồi thôi. Nghe rằng bạn của mình chỉ có thế trong suốt 30 năm, Chitta rất ngạc nhiên. Đến phiên Kapsapa hỏi Chitta là một cư sĩ đệ tử Đức Phật bao nhiêu lâu rồi? 30 năm. Chitta trả lời. Kapsapa hỏi tiếp rằng Chitta đã chứng đạt được các trạng thái an lạc siêu phàm hay tuệ giác thù thắng nào chưa? Chắc chắn là có. Tôi đã thăng chứng được tứ thiền. Và nếu tôi chết trước Đức Thế Tôn, Ngài sẽ xác nhận rằng không còn một lậu hoặc nào có thể trói buộc tôi vào cõi dục này nữa. Với câu nói này, Kapsapa hiểu được là Chitta đã đạt được quả bất lai. Tầng thứ ba, trong 4 tầng thánh giác ngộ giải thoát, vị đạo sĩ mòn mỏi kiệt sức vì pháp tu ép khổ hạnh, vô cùng ngạc nhiên khi biết một cư sĩ có thể đạt được mức chứng đắc cao cả đến như thế. Kapsapa suy nghiệm rằng nếu một đệ tử tại gia tu tập theo giáo pháp của Đức Phật có thể chứng được như vậy, mức thành tựu của một vị tỳ khu còn cao thượng biết bao nhiêu nữa. Nghĩ vậy, Kapsapa bèn nhờ Chitta giúp cho mình gia nhập đoàn thể tăng già. Và không bao lâu sau, thọ tỳ khưu, Kapsapa đắc đạo, A-la-hán. Ba người bạn khác của Chitta cũng đều trở thành tỳ khu sau khi được nghe chia sẻ pháp bảo với Chitta. Đó là Suthamma, Godanta và Isidatta, đã được nhắc đến ở phần trên. Cả ba vị sa môn này đã đạt quả vị giải thoát cao tột nhất vượt hẳn cư sĩ Chitta. Câu chuyện cuối cùng về Chitta liên quan đến cái chết của ông. Lúc bấy giờ, khi ông lâm trọng bệnh, chư thiên hiện xuống thúc giục ông hãy nguyện trở thành vị chuyển luân thánh vương trong kiếp tới. Không, Chitta trả lời, đó là vô thường, cần phải bỏ đi và vượt qua. Đây là vì Chitta đã hướng về mục tiêu cao cả nhất, thánh thiện và an tịnh nhất, niết bàn vô điều kiện. Khi nhắc nhở Chitta hãy nguyện tái sanh thành một chuyển luân thánh vương, có lẽ chư thiên không biết được tất cả những chứng đắc nơi tâm linh của ông. Với mức độ thành đạt ấy, ông không còn quay lại cõi người nữa. Chitta đã vượt qua khỏi mọi cám dỗ của dục vọng.
và sự ràng buộc chúng sanh của nhân gian này. Thân của ông không thấy được chư thiên, thân nhân của ông không thấy được chư thiên, nên tưởng là ông đang bị mê sản, Chitta trấn an họ, giải thích rằng mình đang nói chuyện với chư thiên vô hình. Do đó, gia đình tha thiết muốn ông được giáo giới truyền lại những lời khuyên nhủ sách tấn sau cùng. Chitta căn dặn gia quyến phải luôn luôn đặt niềm tin ở Đức Phật và giáo pháp của Ngài và phải kiên trì trước sau như một, hộ trì, tăng đoàn, phạm hạnh đầy đủ, rộng rãi. Như vậy, vị đệ tử cư sĩ cao quý của Đức Phật đã trao truyền lại cho thân quyến mẫu mực, tu tập trọn đời, mà ông đã thực hành viên mãn đạt được mục đích cuối cùng là quả vị bất tử, giải thoát khỏi một khổ đau trần thế. Tikhu Chitta. Chitta này là con trai của một vị huấn luyện voi. Khi còn bé, Chitta gặp một vị tỳ khưu lớn tuổi vừa đi khất thực về. Trong bát có một món ăn ngon đặc biệt mà vị sư cho lại cho Chitta. Cậu bé rất vui mừng và rồi khi lớn lên, xin xuất gia vì nghĩ rằng người tu hành được cung phụng đầy đủ mà chẳng phải làm việc cực nhọc. Với động lực tu hành sai lầm đó, không bao lâu, Chitta xả y và trở lại đường đời thường. Tuy nhiên, cuộc sống tu hành thánh thiện nhiều ít cũng đã có phần thâm nhập vào tâm. Không bao lâu sau, Chitta cảm thấy bất toại với đời sống tại gia nên xin xuất gia lần nữa. Rồi sau một thời gian, Chitta lại hoàn tục. Cứ thế, diễn đi, diễn lại, đến lần thứ 5. Sau đó Chitta lập gia đình. Một đêm nọ, Chitta không thể ngủ được nhìn người vợ mang thai đang say giấc. Bao nhiêu ý nghĩ chán chường về dục lạc thế gian kéo đến thật mãnh liệt, khiến cho Chitta vớ vội một chiếc y màu vàng rồi lập tức chạy đến tu viện. Trên bước đường vội vàng trong đêm tối im vắng, tất cả các hạt giống tốt đẹp từ những lần xuất gia đột nhiên nở rộ, ngay trong lúc chích tá đó, đắc quả nhập lưu. Lúc ấy tại tu viện chư huynh đệ Sa môn vừa đồng ý với nhau rằng sẽ không cho chích tá được xuất gia lần thứ 6 nữa. Họ cảm thấy đã kiên nhẫn đủ với chích tá và xem ông là điều hổ thẹn của toàn thể tăng già, hoàn toàn không thích hợp với đời sống tu hành phạm hạnh. Trong khi đang bàn thảo kỹ lưỡng như vậy, thì họ thấy chiếc tá đang tiến đến gần. Nhìn chiếc tá với gương mặt rạng rỡ có vẻ như hạnh phúc, chưa hề thấy trước đây. Cùng với phong cách thật trầm tĩnh và nhẹ nhàng, họ không thể nào từ chối lời cầu xin xuất gia trở lại. Lần này, sa môn chiếc tá nhanh chóng đạt được 4 tầng thiền định, vô tướng tâm định. Lòng tràn ngập hoan hỷ, sa môn Chitta cảm thấy được thôi thúc để trình bày về chứng đắc của mình. Một lần nọ, khi một vài vị A-la-hán đang ngồi bàn luận, Chitta xen vào và ngắt lời họ mãi. Trưởng lão Maha Kothita, vị niên trưởng của nhóm, khuyên Chitta nên nhờ chư trưởng lão nói xong rồi hãy lên tiếng. Các bạn đồng tu của Chitta thưa rằng không nên khiển trách Chitta như vậy. Chitta là bậc hiền trí và có thể trình bày giáo pháp bằng kinh nghiệm của mình. Ngài Maha Kothita nói rằng Ngài có thể soi thấu được tâm của Chitta. Rồi bằng cách ẩn dụ, Ngài giải thích rằng có những trạng thái tâm có thể cao đẹp khi còn đang được kéo dài, nhưng vẫn không ngăn được một vị tỳ khưu xả y và hoàn tục. Ví như một con bò bị cột dây, nhốt trong chuồng, trông có vẻ an lành, nhưng nếu bứt dây và thoát khỏi chuồng thì nó lập tức bỏ chạy, giẫm đạp lên hoa màu xanh tốt. Cũng vậy, một vị tỳ khưu có thể khiêm cung và an tịnh khi sống gần bổn sư, hay chư tăng phạm hạnh nhưng khi sống một mình thì vị ấy có khuynh hướng trở lại tình trạng cũ và rời bỏ tăng già. Như vậy, một người có thể đạt được 4 tầng thiền định và vô tướng tâm định, và khi nào các tầng thiền tâm này có thể kéo dài thì người ấy còn được an toàn. Nhưng khi các trạng thái an lạc vừa suy yếu, người ấy liền giao du, nói ba hoa, thô lỗ, buông lung, ngã mạn, khoe khoang về chứng đắc của mình. Rồi với tâm đầy tham ái, người ấy từ bỏ việc tu hành và hoàn tục. Vị ấy có thể cảm thấy an ổn lạc trú trong các tầng thiền định, nhưng chính chúng sẽ dẫn họ đến sự hư hỏng và thoái hóa. Khi một vị vua và binh lính với trống kèn ngựa xe đang lập trại trú quân trong rừng, không ai có thể nghe được tiếng dế đang kêu rền và tưởng là chúng đang im bặt. Nhưng khi đội quân rời khỏi khu rừng ấy, ta dễ dàng nghe được tiếng dế kêu, mặc dù trước đó ai cũng chắc rằng chẳng có con dế nào hết. Quả vậy, sau đó, Chích Tá trở về đời sống gia đình lần thứ 6. Các bạn tỳ khưu của Chích Tá bạch hỏi trưởng lão Maha Kothita, có phải ngài đã tiên đoán được điều này hay chưa thiên báo cho ngài biết? Trưởng lão trả lời là cả hai. Các sư bạn rất ngạc nhiên, đến trình câu chuyện này đến chư Phật. Đến Đức Phật, Đức Thế Tôn cho biết rằng không bao lâu sau Chích Tá sẽ phải sinh xuất gia. Một hôm, Chích Tá và du sĩ ngoại đạo
tên Botha Bà Đá đến viếng Đức Phật. Vị này đặt ra vài câu hỏi khá thâm sâu về ba cõi giới sanh khởi khác nhau như thế nào. Sau đó, Chitta hỏi tiếp thêm về sự phân biệt giữa các pháp sanh khởi. Vì với kinh nghiệm từng có ở các tầng thiền jhana, Chitta quen thuộc với một số pháp trong các tầng thiền này. Câu trả lời của Đức Thế Tôn khiến cho Chitta vô cùng thán phục và kính ngưỡng, nên qua đó cầu xin Ngài cho mình xuất gia lần thứ 7. Đây cũng là lần cuối cùng bổn sư chấp thuận và chỉ cho một thời gian ngắn ngủi, Chitta đắc thánh quả A-la-hán. Chú giải giải thích rằng vì sao thì khu Chitta trong kiếp cuối cùng phải từ bỏ tăng già rất nhiều lần trước khi chứng đắc A-la-hán. Vào thời rất xa xưa, khi Đức Phật Cấp Sa Bá đang truyền bá giáo pháp, có hai người bạn xin gia nhập tăng già. Một trong hai người không chịu với nếp sống xuất gia, khắt khe, nên mong muốn trở về gia đình. Người bạn thì khu kia biết được bèn khuyến khích vị này mau sớm hoàn tục. Vì trong thâm tâm vị ấy mong muốn mình được mọi người coi trọng hơn bạn mình. Tâm địa xấu ác ấy trổ quả không lành. Vào thời Đức Phật Gautama, người bạn giả dối kiếp trước, nay tái sanh là tỳ khu Chitta, phải chịu 6 lần hổ thẹn ê chề rời bỏ tăng chúng rồi phải cầu xin xuất gia trở lại. Câu chuyện cho thấy có những bất thiện trọng nghiệp mà khi trổ quả, không ai có thể kháng cự hay hoán cải quả ấy, chỉ có thể chịu đựng bằng sự kham nhẫn và hiểu biết. Vì không biết được sự vận hành của nghiệp quả trong đời sống, nên có khi ta nỗ lực chống trả lại chúng. Tuy nhiên, nỗ lực ấy cũng có cái giá trị riêng của nó. Vì tuy thấy như vô ích trong kiếp hiện tại nhưng cuối cùng sẽ trổ quả lợi ích cho ta. Luật nhân quả, bất di bất dịch, đảm bảo rằng không một phấn đấu thiện lành nào bị uổng phí. Giáo pháp sách tấn ta kháng cự lại thuyết định mệnh. Giáo pháp khuyến khích ta dũng cảm vươn lên từ thất bại, sẵn sàng cố gắng trở lại. Thất bại có thể xảy ra cay đắng, đau đớn trong trận chiến đấu đầu, tham ái và vô minh. Nhưng người đệ tử thật sự của Đức Phật sẽ không bao giờ chấp nhận bất cứ thất bại nào là thất bại cuối cùng. Như một trận, như một chiến sĩ già từng trải, ta phải chuẩn bị để thua mọi trận trừ trận cuối cùng. Tự tin rằng với hạnh kiên trì, chiến thắng cuối cùng sẽ thuộc về ta.